cái đòn bẩy này tăng lên để mục tiêu ấy là để tăng khối lượng giao dịch. Và đây chính xác là lúc ông ấy tự tay ông ấy giết chết cuộc đời ông ấy. Chào mừng bạn đến với series video Cà phê Tài chính. Từ khoảng 6 tháng trở ra thì họ bắt đầu sáng tạo. Sáng tạo ở hai thứ. Họ bắt đầu sáng tạo, bắt đầu quên những cái thứ tôi đã đúc kết, quên những cái thứ tôi đã hướng dẫn ở trong các khóa học. Họ sáng tạo ở hai thứ. Một, đó là đòn bẩy. Cái đòn bẩy bắt đầu họ thay đổi. Bởi vì tôi chỉ hướng dẫn các anh chị các cái nguyên lý, các cái quy tắc, những cái thứ mà tôi trải nghiệm trong thực tiễn làm việc. Và tôi đúc kết thành những cái thứ mà tôi đang làm hiệu quả. Trong đó nó có cái tỷ lệ đòn bẩy. Đòn bẩy thì tôi có huấn luyện cho anh em, đó là cái đòn bẩy chúng ta chỉ nên sử dụng là 1 năm. Tài khoản của con gái tôi cũng ở 1 năm. Tài khoản của tất cả đội nhóm của tôi đang ngồi cùng với tôi ở đây cũng là 1 năm. Tài khoản của tôi bây giờ cũng đang là đòn bẩy 1 năm. Xin thưa với anh chị, đòn bẩy này nó cao gấp 10 lần chứng khoán Việt Nam rồi nhá. Đối với chứng khoán Việt Nam, bạn có một cổ phiếu tốt, bạn có thể mang đi ký quỹ để bạn vay, nó chỉ được 50% giá trị của cái giá trị cổ phiếu đấy thôi. Ví dụ như tôi có 1.000 cổ phiếu X, giá hiện thời nó là tương đương với lại khoảng 1 tỷ, ví dụ như vậy. Thì tại thời điểm này bạn chỉ vay được một lượng tiền tương đương với khoảng 500 triệu. Thế vậy ở đây bạn có 1 đồng, bạn vay được 5 đồng. Có nghĩa là gì? Là bạn đã gấp 10 lần chứng khoán Việt Nam rồi. Và như thế bạn vẫn chưa thỏa mãn lòng tham của bạn hay sao? Hả? Như thế vẫn chưa thỏa mãn lòng tham của bạn, đúng không? Thì chúc mừng bạn, bạn quay trở về ô số 0. Đấy. Chúc mừng bạn, bạn quay trở về ô số 0. Nhá. Cho nên là không có bất kỳ ông thầy nào trong cuộc đời này làm thay đổi được cuộc đời của mình hết. Chỉ có ông thầy chính mình thôi. Được chưa? Rồi, tiếp tục cái sáng tạo thứ hai, cái này là họ bắt đầu họ điều chỉnh, họ thay đổi được mà. Cho nên là tôi có can thiệp đâu, tiền của thằng nào thằng ấy giữ. Tôi có giữ hộ tiền của ông nào đâu. Họ bắt đầu họ nhảy vào tài khoản của họ, họ bắt đầu điều chỉnh con số này nó tăng lên. Thì bắt đầu điều chỉnh con số này tăng lên. Đồng thời với cái việc này, điều chỉnh cái này để làm gì? Thay đổi cái con số này đang từ 1 năm thay đổi lên thành 1.10, 1.50, 1.100. Bao nhiêu đấy tôi không biết, nhưng tóm lại là thường họ có xu hướng đẩy con số này lên. Đẩy con số này lên với mục tiêu để giảm tiền ký quỹ xuống. Để giảm cái tiền ký quỹ xuống. Khi bạn tăng đòn bẩy lên thì bạn sẽ làm được một cái việc, đó là giảm tiền ký quỹ. Tôi lấy ví dụ như là cái tiền ký quỹ để mua được 1 ao vàng đi. Đúng không nào? Đây, 1 ao, tiền ký quỹ 1 ao thì sẽ bằng là giá hiện tại. Bằng giá hiện tại. Giá hiện tại của bạn ấy bằng bao nhiêu? Chia cho cái tỷ lệ đòn bẩy. Ví dụ giá hiện tại của giá vàng bây giờ đang là ví dụ như là 1930. Nếu như đòn bẩy của chúng ta là chia cho 5, đúng không nào? Nếu mà chia cho 5 thì như thế là cái con số này nó đã giảm đi rất là nhiều rồi. Đúng không nào? Nó chỉ còn khoảng gần 400. Tôi cứ làm tròn đi. Gần 400 đô thôi. Đấy, tôi lấy con số làm tròn. Thế vậy là bình thường để có thể là mua bán hoặc là được gọi là giao dịch 1 ao vàng là bạn phải cần có 1.930 đô. 1.930 đô nhân với tiền Việt nó cỡ khoảng là 50 triệu. Làm tròn nhé. Làm tròn tỷ giá đô là 25.000 nhé. Nó gần khoảng 50 triệu. Nhưng mà khi mà bạn dùng đòn bẩy là 1 năm thì lúc đấy bạn chỉ cần có 10 triệu thôi. Bạn chỉ cần có 10 triệu đây là bạn đã mua bán được 1 ao này rồi. Nếu như bạn thực sự quan tâm những video tôi chia sẻ trên kênh YouTube này, ngay bây giờ bấm đăng ký kênh, comment hoặc bạn copy đường link của video này chia sẻ cho những người mà bạn biết họ đang làm đầu tư tài chính. Bạn thấy kinh dị chưa? Như thế là quá khủng khiếp rồi. Nhưng mà ở đây thường là họ sẽ vi phạm cái điều đầu tiên là họ đẩy cái khối lượng này tăng lên. Đẩy khối lượng này tăng lên để mục tiêu là để giảm cái tiền ký quỹ này xuống. Nào, theo anh em giảm tiền ký quỹ xuống để làm gì? Nếu như giả sử như ông này đang để 1 năm thì ông ấy muốn giao dịch là 1 oi thì ông ấy cần phải 400 đô là cỡ khoảng là 10 triệu. Nhưng mà vì ông ấy đẩy đòn bẩy này lên thì để giao dịch được 1 ao vàng này, ông ấy không cần đến 400 đô nữa mà nó chỉ cần từng này thôi. Đây ông đẩy lên tôi giả sử như là đẩy lên 150 đi. Đẩy lên 150 thì lúc đấy là để ký quỹ 1 ao. Tiền ký quỹ 1 ao thì nó sẽ chỉ cần 1930 chia 50 thì nó đâu đó còn 40 đô thôi. Có nghĩa là lúc đấy ông ấy để ký quỹ để giao dịch được 1 ao, ông chỉ cần 40 đô thôi, ông không cần đến 400 đô nữa. Thì lúc đấy là giả sử như cùng một khối lượng tiền,
cùng một mức vốn thì ông ấy giao dịch được khối lượng nhiều hơn. Đấy, cái đòn bẩy này tăng lên để mục tiêu ấy là để tăng khối lượng giao dịch, tăng khối lượng giao dịch. Và đây chính xác là lúc ông ấy tự tay ông ấy giết chết cuộc đời ông ấy. Khi tăng tỷ lệ đòn bẩy kia thì đồng việc là ông ấy sẽ có thể tăng được đòn bẩy giao dịch, tăng được khối lượng giao dịch, giảm cái tỷ lệ ký quỹ đi. Ví dụ như là trước đây ông ấy giả sử là 1.000 đô thì ông ấy sẽ ký quỹ ông ấy giao dịch được 2 ao, đúng không nào? Nhưng bây giờ vẫn là 1.000 đô thì ông ấy ký quỹ ông giao dịch tận được 20 ao. Nào cả nhà hiểu cái này không? Bởi vì mỗi một đô nó ký quỹ có 40 đồng thôi mà. Cho nên là ông ấy sẽ giao dịch được tận những 20 ao. Hoặc là ông ấy đẩy cái ký quỹ này lên tận 100 hoặc 200 hoặc bao nhiêu trăm đấy, thì cái tiền ký quỹ này nó sẽ tụt xuống rất là thấp và làm cho ông ấy tăng được khối lượng với cùng một lượng tiền. Cùng một lượng tiền đấy ông ấy tăng được cái khối lượng giao dịch này lên. Thì cái rủi ro bắt đầu nó mới siêu ập đến. Đấy, có là lúc đấy tăng khối lượng lên thì nó sẽ vi phạm với lại cái điều là cái tỷ lệ dùng vốn. Cái tỷ lệ dùng vốn của tôi là tôi tỷ lệ 1:30. Có nghĩa là cái tỷ lệ dùng vốn là nếu như bạn có 3.000 đô la thì bạn chỉ được phép giao dịch tối đa là 0,1 lot. Có là một hợp đồng mini, 1/10 của hợp đồng tiêu chuẩn. Nhưng mà khi mà anh em tăng cái đòn bẩy lên, đồng nghĩa việc là bạn tăng được khối lượng giao dịch, thì đồng nghĩa với việc là ông ấy không dùng 3.000 đô, ông ấy không dùng là 0,1 lot đâu. Và giống như cái chị gì tối hôm qua ấy, 10.000 đô giao dịch tận 5 lot cơ. Có là gấp tới hàng chục lần so với bình thường. Bình thường là 10.000 đô la chỉ tối đa được 0,3 lot thôi. Nhưng mà 10.000 đô la của bạn ấy bây giờ là giao dịch tận 5 lot, gần 20 lần so với bình thường. Thì làm gì chả nhanh chết. Cảm ơn bạn đang theo dõi video của Phạm Thành Biên. Cảm ơn bạn. Hãy chia sẻ nó ngay để có thể giúp đỡ được ai đó ở ngoài kia. Phạm Thành Biên xin cảm ơn bạn.